Hello mấy cưng. Help me, nigga, help me. Bring it back. Hello mấy cưng. Hello con cặc. Cái địt mẹ mày chán xấu à? Mày muốn chết đúng không? Địt mẹ bố mày gọi người siết chết cụ bây giờ. Mày chán xấu rồi, đâu nhà mày ở đâu, cho tao cái địa chỉ. Ui giời ơi, dễ vãi lồ địt mẹ. Với thằng oát con này địt mẹ này tuổi lớn. Chẳng qua tao không muốn tỏa sáng thôi, tao tỏa sáng lúc rồi thì là được.